Khu vực Đông Nam Á năm nay đang trải qua một mùa mưa ẩm ướt và khủng khiếp nhất trong vòng rất nhiều năm. Đó là lũ lụt kỷ lục ở miền Nam Thái Lan. Khu vực có tên là Hat Yai bị mưa lớn nhất trong vòng 300 năm qua. Lượng mưa là 600mm chỉ trong vài ngày. Thành phố bị cô lập, hàng nghìn du khách không đi đâu được. Đó là miền Trung ở nước ta cũng mưa và ngập ở diện rộng. Mưa kéo dài, nhiều tỉnh thành phải sơ tán. Thiệt hại ước tính lên đến hàng trăm triệu đô la Mỹ. Đó là Philippines dính liền hai cơn bão mạnh. Bão Kanmegi và bão Phượng Hoàng vừa đổ bộ vào bờ đã gây ra lũ lụt diện rộng, gió mạnh và sạt lở. Đó là Malaysia với mùa lũ kéo dài, 8 bang của nước này bị ngập, hơn 2 vạn người phải chạy lũ chỉ trong riêng một ngày cuối tháng 11. Tổng cộng, khu vực Đông Nam Á chúng ta có hàng triệu người bị ảnh hưởng, hàng trăm người tử vong và điều đáng lo ngại là những cái hiện tượng cực đoan như vậy đang lặp đi lặp lại nhanh hơn, mạnh hơn. Vì sao Đông Nam Á lại phải chịu nhiều lũ lụt như vậy mà người ta vẫn hay nói là đang bị trời hành? Hãy nói một chút về tình hình lũ lụt tại Đông Nam Á. Việt Nam, đặc biệt là miền Trung, chìm trong lũ lụt vì một lý do, đó là địa hình ống. Nếu nhìn bản đồ Việt Nam giải đất miền Trung, bạn sẽ thấy có những khu vực rất hẹp, mà khu vực nào không hẹp thì lại rất dốc. Từ Biển Đông nếu có những đợt mang không khí ẩm xuống thì nó sẽ thổi vào dãy Trường Sơn dựng đứng. Không có đường vượt qua nên bị ép lại, tích tụ rồi trút xuống dọc theo những lưu vực sông ngắn và dốc. Đặc điểm nguy hiểm của sông miền Trung đó là rất ngắn, rất dốc, nước xuống nhanh nhưng cũng lên cực nhanh. Chỉ cần mưa vài tiếng là nước đã từ mức bình thường lên đến mức lũ khẩn cấp. Không chỉ Bắc Trung Bộ mà Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cũng bị như vậy. Thế nên các tỉnh miền Trung, nơi nào không ngập nặng thì cũng ngập nhẹ, nơi nào không ngập nhanh thì cũng ngập cấp tốc, ngập dữ dội. Năm 2025, mưa kéo dài suốt nhiều ngày khiến đất đã no nước, giờ phải lại nhận thêm những đợt mưa mới. Hình dung đất giống như một cái bọt biển mà nó ngấm đủ nước rồi thì không ngấm được nữa. Chỉ cần một cơn áp thấp đi qua là nước dâng đến mức tràn bờ đê, nhiều nơi phải sơ tán hàng nghìn hộ dân. Bão không cần vào tâm, cũng chỉ cần đi ra ngoài khơi là đủ để kéo theo mưa trút xuống miền Trung như mở khóa một bức tường nước khổng lồ. Hạ tầng thoát nước của miền Trung vốn thiết kế để chống lại lũ sông, nhưng năm nay lại theo kiểu mưa không ngừng nghỉ nên thành phố nào cũng quá tải. Huế ngập, Tam Kỳ ngập, đường quốc lộ ngập. Đó là chưa kể các hồ thủy điện ở thượng nguồn cũng buộc phải xả lũ để đảm bảo an toàn, khiến nước về đồng bằng nhanh hơn và dữ dội hơn. Đó là ở Việt Nam, còn ở Thái Lan thì năm nay chịu thiệt hại không phải là Bangkok, thành phố vốn nổi tiếng dễ ngập, mà lại là miền Nam Thái Lan. Khu vực này được gọi là Hat Yai và Songkhla. Năm 2025, vùng này hứng lượng mưa lên đến 600mm chỉ trong vài ngày. Con số được đánh giá là lớn nhất trong 300 năm qua. Địa hình ở đây lại nhiều vùng trũng xen lẫn sông ngòi nhỏ, gặp mưa lớn là nước không kịp thoát ngay, đổ một loạt xuống phía dưới. Tình trạng ngập sâu khiến nhiều thành phố bị cô lập, sân bay phải đóng băng hoạt động, du khách bị mắc kẹt, nhiều người không thể rời thành phố trong suốt nhiều ngày. Khó khăn lớn ở miền Nam Thái Lan còn ở cái chỗ này là chỗ du lịch và vận tải biển rất là quan trọng. Mưa lớn khiến đường bộ bị chia cắt, hàng nghìn xe tải container mắc kẹt, còn tàu hàng thì phải neo lại vì biển động. Thế là du lịch, thương mại, lưu thông hàng hóa, tất cả đều stop. Còn Philippines là nơi hứng chọn mọi cơn bão từ Thái Bình Dương và khu vực Đông Nam Á, gần như là thế. Đảo quốc này trải dài trên một vùng biển được coi là nơi nuôi dưỡng những cơn bão, nơi hơi nước và nhiệt độ bề mặt biển luôn cao, mà nhiệt độ cao thì hơi nước càng dễ bốc hơi, càng dễ hình thành bão. Bão hình thành ở Thái Bình Dương thường mạnh, có nhiều thời gian tích tụ năng lượng, đi vào Philippines thì giống như là một người khổng lồ đang bứt tốc. Năm 2025, hai cơn bão là Kanmegi và Phượng Hoàng đổ bộ liên tiếp khiến đất đá ở nhiều nơi chưa kịp khô thì lại nhận thêm những đợt mưa mới. Lũ lại về, lũ ống, lũ quét xảy ra nhanh đến mức nhiều nơi không kịp sơ tán. Philippines cũng gặp vấn đề giống với Việt Nam, rừng đầu nguồn bị thu hẹp, đô thị hóa thì nhanh, dòng chảy tự nhiên bị chặn lại. Nhưng họ còn có thêm những bất lợi nữa. Ví dụ, nhiều khu sống ở ngay cạnh sườn núi, đất yếu và dễ sạt lở. Mưa chưa ập đến, những sườn núi nứt sẵn chỉ chờ đợi thời điểm để mà sập xuống mà thôi. Chưa hết, Malaysia cũng hứng chịu thảm họa. Malaysia không hứng bão mạnh như Philippines hay lũ như Việt Nam, nhưng lại chịu một loạt dai dẳng và rộng khắp, lũ gió mùa. Từ tháng 11 hàng năm, gió mùa đông bắc thổi từ Biển Đông vào bờ phía đông của Malaysia, mang theo mưa lớn nhiều ngày. Vấn đề là năm 2025, mưa này nó đến sớm hơn dự kiến và nó lại kéo dài hơn bình thường. Bán đảo Malaysia để có địa hình thấp và nhiều đồng bằng, nhưng hệ thống sông ngòi lại chia nhỏ thành hàng trăm con sông ngắn. Mưa quá nhiều thì nước không kịp chứa, nước không kịp thoát, và kết quả là rất nhiều nơi đã xuất hiện lũ, ngập rất nhiều.
Đỉnh điểm là ngày 25 tháng 11, gần 25.000 người Malaysia phải sơ tán trong vòng chưa đầy một ngày. Một số bang như là Kelantan hay là Terengganu hoặc là Pahang nhiều năm chịu lũ, năm nay lũ còn nhiều hơn gấp đôi. Nhìn Việt Nam, nhìn Thái Lan, nhìn Philippines, nhìn Malaysia, ta thấy một vấn đề chung. Mỗi nơi mỗi kiểu nhưng tất cả đều bị đẩy vào thế không thể tránh trong cuộc chiến đấu với thủy tinh. Hãy giải thích chi tiết từng chút một. Tại sao Đông Nam Á năm nay lại nhiều lũ đến như vậy? Muốn biết năm nay tại sao Đông Nam Á nhiều lũ lụt đến như vậy thì hãy nhìn Đông Nam Á từ trên cao. Đó là bản đồ của khu vực này. Cứ hình dung cả khu vực giống như một ngã ba của đường khí hậu thế giới. Bên phải là Thái Bình Dương thì rộng mênh mông. Bên trái là Ấn Độ Dương cũng rất rộng và Ấn Độ Dương thì nóng ẩm. Hai đại dương từ lâu đã nổi tiếng là nơi tạo ra lượng hơi ẩm khổng lồ. Cái lượng hơi ẩm này cứ âm ỉ bốc hơi suốt ngày suốt đêm. Mà Đông Nam Á thì lại nằm ở cái chỗ giao nhau của hai cái luồng ẩm này. Giống như một người đứng giữa hai chiếc quạt đang mở chế độ phun sương. Ướt liên tục, muốn khô cũng khó. Nhưng đây là ướt ở quy mô toàn khu vực, quy mô quốc gia và quy mô của khí hậu. Điểm độc đáo của Đông Nam Á là nó không giống bất kỳ khu vực nào khác. Ở châu Âu thì có nhiều đồng bằng khô ráo. Ở Đông Á thì có những dãy núi chắn gió biển. Ở Bắc Mỹ thì nằm xa vòng xoáy nhiệt đới. Còn Đông Nam Á lại trải rộng trên một vùng đảo lớn, đảo nhỏ, những đường bờ biển cong cong và đón gió từ mọi hướng. Mùa mưa bình thường ở Đông Nam Á vốn đã mưa rất to rồi. Nhưng bây giờ đại dương lại thay đổi nhịp, lại mưa nhiều hơn. Thế là cả khu vực lập tức phải hứng chịu những lượng mưa kỷ lục. Và nếu nhìn kỹ bản đồ hơn một tí nữa, bạn sẽ thấy những điểm yếu khiến địa lý những nước như là Việt Nam, Thái Lan, Philippines dễ trở thành những nơi hứng chịu khi mà khí hậu bất ổn. Ví dụ, miền Trung Việt Nam nằm giữa Biển Đông và dãy Trường Sơn. Nó giống như một chiếc rãnh hẹp, gió từ biển thổi vào, gặp núi trước mặt, không vượt qua được. Thế là mây bị ép tụ lại rồi đổi mưa xuống một cách dữ dội. Chỉ cần một cơn áp thấp đi ngang qua, miền Trung lập tức trở thành nơi thi nhau lập kỷ lục mưa. Thái Lan thì lại nằm trên một dải đất hẹp bị kẹp bởi hai biển, biển Andaman ở một bên và vịnh Thái Lan ở một bên. Hai luồng gió biển gặp nhau ngay trên đầu, mưa và mây đã được hình thành, tạo thành một cái phễu hút mưa tự nhiên. Philippines thì khỏi bàn nữa. Đảo quốc này nằm ở cao tốc của bão nhiệt đới từ Thái Bình Dương. Hầu như mọi cơn bão lớn đều lướt qua đây trước khi chạm vào Việt Nam hoặc Trung Quốc. Địa hình núi lửa dựng đứng, thung lũng dốc, độ ẩm cao quanh năm, tất cả biến Philippines thành nơi có thể chuyển từ trời quang mây tạnh sang trời mưa lũ quét chỉ trong có vài giờ. Thế nên, việc họ liên tiếp hứng những cơn bão lớn cũng là một điều mà người dân Philippines có lẽ là không lạ, nhưng năm nay thì bão lũ khủng khiếp hơn với họ. Thời tiết thì đã bất thường như vậy, biến đổi khí hậu mới là lý do khiến mọi thứ trở nên cực đoan hơn. Nghe biến đổi khí hậu thì hơi khó hình dung, nhưng cụ thể thì như thế này. Ví dụ, năm 2024 được ghi nhận là năm nóng nhất trong lịch sử nhân loại, nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng tới 1,55 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp. 1,55 độ C, chúng ta bước vào bật điều hòa thì thấy bình thường, đi ra đường có khi không cảm nhận được kỹ. Nhưng 1,55 độ C với mặt biển sẽ là rất nhạy cảm. 1,55 độ C thì hơi nước bốc lên nhiều hơn. Hơi nước bốc lên nhiều hơn thì tạo thành nhiều mây hơn. Tạo thành nhiều mây hơn gặp điều kiện thích hợp thì mây đó sẽ rơi xuống nhiều hơn. Đó chính là những cơn mưa khổng lồ thay vì từng trận nhỏ lẻ như ngày xưa. Khu vực Đông Nam Á xung quanh toàn là biển lại đang nóng lên nhanh gần gấp đôi mức trung bình toàn cầu. Nên điều hiển nhiên là hơi nước tích tụ trên bầu trời khu vực này nhiều hơn, nặng hơn, trút xuống thì mưa to hơn. Đông Nam Á thì chưa kịp thích nghi với những thay đổi đó. Hệ thống thoát nước của các thành phố lớn vẫn thiết kế theo điều kiện khí hậu của 1-20 năm về trước, thậm chí là cả thế kỷ trước. Đường phố bê tông hóa kín mít, những đô thị mới mọc lên không chừa đất cho nước nó thấm vào, rừng thì bị thu hẹp, bờ biển thì bị xói lở. Tất cả đã tạo ra một môi trường lý tưởng cho những cơn mưa. Năm 2025 có thể chưa phải là năm mưa kỷ lục so với những năm vẫn còn ở phía trước của chúng ta. Chính sự kết hợp này đã tạo ra mùa lũ lịch sử năm 2025. Nói cách khác, Đông Nam Á vốn đã là vùng dễ bị tổn thương, vốn đã là vùng mưa nhiều, nhưng năm nay thiên nhiên còn oái oăm và khắc nghiệt hơn. Và khi hai đại dương, đó là Ấn Độ Dương ở một bên, Thái Bình Dương ở một bên, đồng loạt đẩy hơi ẩm về một hướng, còn khí hậu toàn cầu nóng lên đến mức khó có thể tăng sức chứa cho mây, thì những gì xảy ra chỉ có thể gọi là kỷ lục. Và đáng tiếc là trong tương lai, những kỷ lục này sẽ không còn hiếm nữa. Chỉ sợ rằng mỗi năm lại phá kỷ lục một lần thì người dân quá vất vả, quá khổ sở. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào
Tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.